nhìn ngắm ánh sao rơi lòng tê tái, giấc mơ về hạnh phúc não nề, hoàng hôn mãi mê bình minh trong thất thời. Trôi sương đêm trong lòng mỏi mòn, gầy hét người con gái đêm hạt mưa, khóc cho vừa vụn vỡ mong chờ, còn ai đây cô đơn vây quanh giọt nước mắt ai, chỉ cần ai thôi về đây bên tôi, cùng nhau đi hết trên con đường xanh màu, chỉ cần ai thôi đường đời muôn lối, cùng tôi đi mãi đến nơi hồng hoang, chân gian muôn bóng hình khác khi một tên ai. Alo, tôi nghe từ cô ba. Không có tin tức gì của Bảy Đôn sao? Không có cô ba. Tiếp tục tìm kiếm cho tôi. Dạ, nhưng coi bộ khó lắm cô ba. Khó là sao? Giờ nói thiệt luôn, Bảy Đôn bị tụi giang hồ trong khe khế dữ rồi. Nghe đâu bọn này chuyên môn bắt người đòi tiền chuộc đó cô ba. Có chuyện này nữa hả? Dạ, bởi vậy có thấy Bảy Đôn cũng không làm được gì nếu mình không xịt tiền ra. Hiểu rồi. Mẹ kiếp, toàn chuyện bực mình. Alo, tôi nghe đây cô ba. Công chuyện tới đâu rồi ba Cao? Chưa tới đâu hết cô ba ơi. Nè, đừng có cà kê với tôi nha. Bất cứ giá nào cũng phải nhanh gọn cho tôi. Rồi, tôi hiểu rồi cô ba. Nghe nè, tiền á lúc nào tôi cũng có sẵn, cứ làm tốt đi đã. Dạ, tôi biết rồi. Tôi nghe đây, luật sư Tưởng. Tháng sau là thời điểm mở di chúc của bác Hai Ân. Tôi gọi để thông báo cho chị biết. Tháng sau là sao? Tôi nghĩ là phải hơn 3 tháng nữa chứ. Nếu tính theo ngày bác Hai Ân mất thì chưa tới thời điểm để công bố. Nhưng đây là tính theo ngày lập di chúc nên đúng rồi chị. Được rồi, anh nói cụ thể ngày đi. Tôi sẽ gọi email cho chị để thông báo ngày giờ và địa điểm cho chị. Anh chu đáo quá ha. Dạ, công việc mà chị. Cảm ơn chị nha. Mày làm gì mặt giống như chết rồi vậy mày? Bị bà Linh xíu cổ quá, chị không có thấu. Mà nè, ông không giúp tôi, gọi tôi ra làm gì? Thì tìm cách tháo cái dây thòng lọng ra cho mày. Cách gì? Ông thử nói coi. Hồi nào giờ mày toàn bị bà Linh nắm thấp. Bây giờ đã đến lúc mày phải lật ngược thế cờ.
Bà Linh là bà nội cáo đó không? Dẹp bỏ cái suy nghĩ đó đi, mày mới có thể ngóc đầu lên được chứ. Nhưng mà phải theo dõi tôi kỹ lắm. Bà nói bằng cái miệng thôi, chứ làm sao mà theo dõi mày được. Thì bà cứ điện thoại hỏi tới hoài hoài à. Rồi mày nói sao? Tôi nói là chưa có cơ hội cho nên chưa tiếp cận được. Nó mới ăn một dao, cho nên nó phải thủ kỹ chứ. Nhưng mà nhát dao đó không biết có phải bà Linh tặng nó không nữa. Chứ mày nghĩ của ai? Nội đó. Vậy mà dám trốn. Mày mới nói là bả là bà cố nội của con cáo, không lẽ bả nhận à? Nè, thật ra là cái chuyện đó là bả nhờ thằng Tư Rỗ làm, nhưng mà nó làm không xong. Tư Rỗ vào tù ra khám chuyên nghiệp như vậy mà còn xử thằng Tùng không xong, tôi là cái đinh gì chứ? Mày nghĩ vậy là khôn đó. À mà nè, bà Linh nói là thằng Tùng về công ty Cao Nguyên làm rồi đó. Nó tu tỉnh sớm chừng nào thì sẽ càng dễ chết cho bà Linh chừng đó. Sao kỳ á? Thì mày nghĩ coi, tại sao bà Linh muốn thằng Tùng chết? Thì bà ghen với cô Hai My, má của nó. Nếu chỉ là ghen với người đã chết á, thì chưa đủ. Vậy chứ muốn sao nữa? Còn thằng Tùng, có nghĩa là số tài sản là phải chia ra. Thằng Dương đâu có được hưởng trọn. Bà Linh loại thằng Tùng là vì quyền lợi của thằng con bà. Ông nói cũng có lý đó, nhưng mà chắc gì là đúng. Bây giờ vậy, mày làm sao nắm được bằng chứng là bà Linh sai mày giết thằng Tùng? Nhưng mà làm cách nào mới được chứ? Cách nào là do mày. Một khi đã có chứng cứ rồi, mày sẽ dễ dàng bắt chẹt bà Linh. Thay vì từ trước tới bây giờ mày chỉ để bà bắt chẹt mày. Tôi hiểu rồi. Hiểu thì bắt đầu đi. Bắt đầu đưa bà vô chồng. Ủa, thì ra là Nguy hiểm đó. mày làm gì mà áp tải tao như là tù vậy? Mẹ em, im đi. Tao ghét nhất là chữ Tùng. Thì tao nói vậy mà. Mày làm gì dữ vậy? Thả tao ra đi. Làm gì có chuyện tự nhiên thả mày ra. Ai muốn ra khỏi đây đều phải nộp tiền chuộc. Cái gì? Nộp tiền chuộc mạng của mày chứ gì. Mày cứ nói giỡn chơi hoài. Có tiền thì mới được về. Nhưng mà tiền tao đưa cho thằng Tám đủ hết rồi. Lấy tiền đâu đưa cho mày? Mấy đứa nhỏ dần Tám đủ muốn học báo mà có ra đồng bạc nào đâu. Mày đừng có giả đò nữa. Làm gì có chuyện Tám đủ lấy tiền của mày. Tao nói thiệt với mày, lúc bị rượt trong rừng tao làm rớt rồi. Giờ biết đâu mà tìm. Chó nó mới tin mày. Tiền chuộc mạng mày kêu chủ của mày chi liền cho nóng. Mày muốn bao nhiêu? Lần đó mày mướn tao xử thằng Tùng 200 chai. Bây giờ mạng của mày bằng mạng thằng Tùng. Má, thì ra cái thằng chó là chủ mưu chuyện này. Gọi đi. Nhưng mà tao phải nói gì? Mày đừng có giả nai nữa. Mày thừa biết mà. Nhưng mà số lạ, bà Linh bà không nghe máy đâu. Mày cứ gọi đi rồi tính. Nhớ mở loa đó. Ai vậy? Tôi đây cô ba. Anh đang ở đâu vậy? Tôi đang kẹt trong rừng.
Sao không rầy, không điện về cho tôi? Tôi bị người ta bắt, bị mất hết tiền, bị tịch thu luôn di động. Sao liên lạc được với cô? Họ muốn gì mà bắt anh? Họ muốn cô đưa tiền chuộc, họ mới thả tôi về. Tôi nào mà lộng hành dữ vậy? Là... Chào cô ba. Ai vậy? Cô không biết tôi là ai đâu, mà cô cũng không cần biết tôi là ai. Ngắn gọn như vậy. Tôi cần 200 chai. Cô ba chung đủ thì $7 mới được về. Mày là thằng nào chứ? Nghe tên tôi, coi chừng cô mất ngủ đó. Bây giờ cô cứ kiếm đủ tiền chuộc thì $7 mới được về. Bằng không cô cũng mang quà đó. 200 chai, cô nhớ đó. Địa điểm và thời gian tôi sẽ báo sau. Thôi nha. Nè, alo, alo. Toàn là báo hại không à. Mày chờ đi, rồi ba Linh sẽ bỏ tiền chuộc mày ra. Còn tôi thì sao? Mày ở lại thồ gỗ qua biên giới. Cho tôi về đi, tôi không thồ gỗ nổi đâu. Nổi hay không nổi gì cũng phải làm. Tụi bay. Dạ. Đúng rồi. Chị má, anh nhớ liên lạc gì với gia đình tôi nha. Nhớ nha, ráng giúp giùm tôi nha. Ta sẽ cố, mà đừng có lo. Mày lo mà chưa xong, mày đặt lo cho ai? Mày bắt nó đi thầu gỗ thiệt hả Tư? Ai rảnh đâu nói chơi với mày. Anh, cho em ngồi với. Dạo này em sao rồi? Em vã lắm anh ơi. Anh có mánh gì không anh chỉ cho em với. Trời ơi, làm như anh là chùm chạy mánh không bằng vậy đó. Thì chứ gì nữa. Có mánh, có mối, có chiêu gì thì chỉ cho em với. Chứ dạo này em đói như con chó sói luôn. Không có mánh, không có mối gì hết. Anh với em bây giờ không có dính líu gì nhau. Coi chơi thì được, đừng có ở đó mà nũng nịu. Không có thì thôi, để em đi tìm chỗ khác. Kiếm ở đâu được á thì kiếm đi. Thì em quay lại biệt thự Liễu Mai tìm, kiếm chút tiền rủng rỉnh. Ê, đừng có giỡn nha, nhột thiệt á. Em nói thiệt mà. Anh thừa biết là em sẵn sàng bán sự thật cho bà Tư Liễu Mai để kiếm chác. Ê, em giỡn mặt với anh đó hả? Rồi sao? Cuộc đời hoa sói này chỉ tóm gọn trong chữ tiền thôi. Hết tiền thì bạn bè tình yêu em cũng sẽ tiễn. Để em đi gặp bà Tư Liễu Mai, nói cho bà nghe hết sự thật thì chắc chắn em sẽ có tiền thôi. Bà già đó coi vậy chứ mà rất là hào phóng, không có như anh với hai con ghệ thúi của anh đâu. Thôi em đi nha cưng. Bye bye. Đúng là sói mà. Alo, có chuyện gì vậy? Tôi mới gặp con qua sói, nó dòi thêm tiền nữa kìa. Thì nó dòi tiền ông, chứ mắc mớ gì tới tôi chứ. Nó nói nếu không đưa tiền cho nó sẽ gặp bà nội thằng Tùng kể hết sự thật. Sự thật gì chứ? Chuyện đó chính tới ông, chứ liên quan gì tới tôi. Thôi nghe. Để coi có liên quan gì tới mày không. Tư rồi. Mày làm cho ai vậy? Đừng có hỏi. Tao với mày có xa lạ gì đâu. Mày thả tao ra, mày sẽ được 100 triệu. Rồi sau đó tao giặt gì đâu mày? Không lẽ mày rút trong rừng hoài, cầm 100 triệu biến xứ khác mà sống? Mạng của mày 100 thì rẻ quá. Mày đưa tao 200, rồi qua mai tao sẽ suy nghĩ lại.
Alo. Nói chuyện với bà Ba Linh chưa? Rồi. Mày cứ theo kế hoạch của tao mà làm tiếp đi. Tao biết rồi. Ai điện cho mày vậy? Ông Trùm. Người này tao có biết không? Ở chốn chỉ có luật rừng này, nhiều khi quen biết còn khó sống hơn là xa lạ đó. Tao hỏi thiệt nha, mày đem vô đây bao nhiêu tiền? 300 triệu. Mày láo hả mày? 300 triệu mà đòi đặt cọc tiền gỗ ở đây hả? Thì mày cứ biết vậy đi. Mày lúc nào cũng láo cá. Mày chờ cô Ba Linh chung tiền chuột chắc lâu. Mà tiền chuột vô tay ông Trùm mày chẳng được bao nhiêu. Tao biết ở đây tiền chi phối nhiều luật lệ. Mày thả tao ra, chắc chắn mày sẽ được 100 triệu. Tiền ở đâu ra mà mày có 100 triệu đưa tao? Thì tiền tao giấu trong rừng, chứ không phải là tao làm rớt. Mày thả tao ra đi, tao sẽ đưa mày 100 triệu. Để tao suy nghĩ đã. Có gì đâu mà gấp gáp. Mày không gấp, nhưng tao nóng ruột lắm. Mày thả tao sớm chừng nào thì mày có tiền sớm chừng đó. Cứ nằm đây chờ bà Ba Linh đã. Rồi. Sao không thấy đội kêu chú Ba Mẫu lên ăn chung cho vui? Tại nó không thích, chứ bà đâu có hẹp hòi gì chuyện đó. Nhưng mà con thấy á, chú Ba Mẫu ổng cứ lủi thủi mình. Tội tội thì sao á? Mỗi người một số. Cái số của nó đơn độc thì phải chịu thôi. Con thấy chú Ba rất là bí ẩn. Gì mà bí ẩn? Chừng nào Bảy Phô về nhà? Dạ sanh mổ chắc khoảng cả tuần đó bà. Có tin gì của Tám Đủ chưa? Dạ chưa. Bà muốn đi thăm hai mẹ con nó. Tội nghiệp. Khi nào bà đi, nói con kêu chú Ba chuẩn bị xe. Chiều nay nghe. Dạ. Muốn gì nữa đây? Tôi tìm bà Tư Mai có chuyện quan trọng. Bà Tư không có ở nhà. Ê! Cô bà tới tận đây có gì không? Tại sao tôi điện thoại mà không bắt máy? Máy nó hết pin. Công việc tới đâu rồi? Chưa đâu tới đâu hết cô ba ơi. Thằng Tùng á, đi làm ở công ty, giờ giấc, đường đi, ngày nào cũng như ngày nấy. Cậu cứ theo lịch trình đó mà xử. Nói thì dễ nhưng mà làm thì khó lắm. Khó thì cũng phải làm. Mới đó mà đã than rồi. Thì tại tôi thấy khó thiệt mà. Tôi á muốn thằng Tùng biến mất càng nhanh càng tốt. Bây giờ cô ba nói cụ thể đi. Cô ba muốn thằng Tùng chết như thế nào? Chẳng lẽ cậu không nghĩ ra cách sao? Cô ba nói là tôi làm theo cách cô ba mà. Thằng Tùng á đã từng ăn một dao nhưng không chết. Tôi muốn nó bây giờ phải ăn dao cho đến chết thì thôi. Nghĩ tới lúc mà lụi dao vô người ta, tôi thấy ớn quá. Vậy lúc cậu cầm tiền của tôi, cậu có ớn không? Hay là
Mình cho nó bị một tai nạn gì đó đi. Tùy cậu, tai nạn gì cũng được, miễn là nó không còn đường sống. Cứ vậy làm đi. Cô ba ơi, cô ba ấn tôi trước mớ đi. Lỡ có gì á, tôi tạm lánh mặt đâu đó một thời gian. Cũng được, nhưng mà hôm nay tôi không có mang tiền. Gì nữa đây? Cô ba khỏe chưa? Chừng nào thằng Tùng chết á thì tôi mới khỏe được. Tôi dọn giường sẵn rồi cô ba. Tao nghe Bảy Hỷ. Bảy Đôn sao rồi? Khỏe ra chứ có sao đâu. Tư Đạt tính làm gì Bảy Đôn vậy? Đòi tiền bà Ba Linh chứ sao. 200 chai đó nghe. Bảy Đôn có loại tiền cọc đem theo không? Chưa, nhưng chắc chắn phải lòi ra thôi. Trước mắt phải neo tiền bà Ba Linh cái đã. Con mẹ này chết tới nơi rồi. Mày nói vậy là sao? Tao thấy đáng đời bà Ba Linh vậy mà. Còn ba Khá sao? Mày có tin tức gì con giả không? Tư Đạt bắt bà Khá luồn gỗ qua biên giới rồi. Chà, vụ này căng à. Muốn biết gì về bà Khá, mày cứ hỏi thẳng Tư Đạt, đừng có hỏi tao. Mà nè, chuyện nãy giờ tao nói với mày coi như không có nghe. Tư Đạt không thích nhiều chuyện đâu. Ok, tao biết rồi. Vậy hả? Mẹ nó. Tôi nghe. Cô ba, tôi nè cô ba. Cô chuẩn bị đủ tiền chưa cô ba? Tôi không phải là cái máy in tiền. Cứ chờ đi. Nhưng mà vốn liếng để dằn cọc anh làm tiêu rồi, đào đâu ra tiền bây giờ? tôi đâu có muốn như vậy cô ba. Tôi... Nghe nè cô ba. Mày là thằng nào? Tôi nói rồi, nghe tên của tôi là con chết khiếp đó. Ba Linh này đâu có yếu bóng vía dữ vậy. Nè, muốn cái gì thì cũng phải từ từ thương lượng nha. Làm gì có chuyện thương lượng. Mạng của Bảy Đôn 200 chai là 200 chai. Tôi không có đủ tiền đâu. Mấy người muốn làm cái gì thì cứ làm đi. Hiểu rồi. Cô ba đang muốn Bảy Đôn tiêu luôn trong rừng chứ gì. Chà, từng kêu Bảy Đôn giết người, bây giờ muốn mượn tay người khác thủ tiêu thằng giả để bịt miệng chứ gì. Nè, mày nói điên nói khùng cái gì vậy? Nói khùng hả? Cô ba muốn tính sao thì tính. Tôi chờ tiền của cô đó. 2 ngày nữa cô sẽ biết được mùi đau khổ. Thôi nha. Mẹ, thằng chó. Ai vậy cô ba? Tôi bắt Bảy Đôn, nó đang đòi tiền chuộc. Rồi cô ba tính sao? Tôi chưa tính gì hết á. Có cần tôi phụ gì không? Cậu lo chuyện thằng Tùng đi. Tôi biết rồi. Tiền nè. Tôi về đây.
Tôi này bà Hỷ, tôi nắm được thớp bà Linh rồi. Mẹ kiếp, bà Linh tới số rồi. Nhưng mà tôi thấy mình tội sao á. Thì tùy mày, tao đâu có bắt mày làm thằng tội. Vậy thì để cái này coi như phụ thân đi. Nè, đòi một cục tiền thiệt bự rồi đi chỗ khác làm ăn mày. Nhưng mà hồi nào giờ tôi là thằng ăn nhiều hơn làm. Có một cục tiền bự, nhưng mà sau này tôi xài hết rồi sao? Rồi ai nuôi tôi với bà Linh đây? Mà mày muốn suốt đời làm trai bao hả mày? Thì tôi thấy bà cũng đối xử với tôi không có tệ. Nè, con mẹ kêu mày đi giết người đó, suy nghĩ cho kỹ đi. Con nít ngủ thấy thương không kìa. Thích thiệt đó. Vậy mà ba nó vẫn chưa được gặp mặt nó đó bà Tư. Tam Đủ nó dại dột quá. Chị hai. Dạ chào bà Tư. Cô là... Dạ, con là Hai Liên, chị của Năm Nhật với Sáu Thái đây ạ. À, má thằng Cần phải không? Dạ, phải ạ. Con đi thăm Bảy Phô. Tím có khỏe không? Em khổ quá chị hai ơi. Thôi, nín. Mới sanh con, khóc không có nên đâu. Nhưng mà chị hai, anh Tám sao rồi chị hai? Chị có tin gì của ảnh không? Từ từ chị nói cho em nghe. Giờ để chị coi mặt cháu một chút đã. Chà, giống cha nó y như đúc. Chị hai, anh Tám sao rồi chị? Chị nói thiệt cho em nghe đi chị. Chị cũng không biết Tám Đủ với ba Khá bây giờ ra sao nữa. Chị nói vậy là sao? Lúc rủ anh Tám đi, anh ba nói hay lắm mà. Anh ba thấy vụ này khó ăn nên mới rủ chú Tám theo, để chú có chút đỉnh tiền mà lo cho thím chứ. Mà chị có về đâu. Rồi bây giờ muốn kiếm thằng Tám thì phải làm sao? Dạ thì phải có người rành rừng vô trong đó mới được. Bên bà có chú Đảm là rành rừng nhất. Nếu chú Đảm vô rừng nhất định sẽ tìm được họ. Dẫu gì thì cũng có anh Bãi Đôn ở trong đó mà. Ủa, sao mà lại có Bảy Đôn trong cái chuyện này nữa? Dạ, Bảy Đôn mướn ba Khá với Tám Đủ để dẫn đường mà. Bảy Đôn đi gỗ lậu hả? Nào giờ bà Tư cũng không hay hả? Bảy Đôn không muốn qua đầu đậu nên nhờ ba Khá với Tám Đủ dẫn đường. Vậy mà bà tưởng Tám Đủ đi vô rừng một mình chứ. Vậy là đi có phường có hội ha. Bà Tư ơi, bà Tư thương con á thì bà Tư thương cho trót nha bà Tư. Bà Tư kêu anh Năm Đảm á vô rừng kiếm anh Tám chồng con về nha bà Tư. Anh Tám chồng con á, anh chỉ dẫn đường thôi à. Anh không có buôn gỗ lậu đâu bà Tư. Anh nói là anh đi đợt này về á, anh hốt chút tiền anh lo cho con chuyện sinh đẻ nè bà Tư. Bà Tư cố gắng giúp giùm con, bà thương con với bà Tư. Bà Tư ơi. Thôi đừng có khóc nữa, để bà nói chuyện với thằng Đảm coi sao. Dạ, con cảm ơn bà Tư. Mời uống cà phê. Em ngồi đi. Bà có chuyện gì không? Có. Chuyện gì? Thì ngồi chơi. Hôm nay em đi làm hả? Bữa nay anh tính xuống trại dâu hú thăm tụi tròn. Chắc anh Đảm mệt mỏi vụ tròn của anh lắm hả?
Tụi nó cũng ngoan lắm. Tụi nó hay ăn đêm cho nên rất tiện để chăm. Hay là xem địa danh nha. Tôi không có bỏ bà Tư một mình được đâu. Mà sao hôm nay làm gì ngọt ngào quá vậy? Chắc tại cà phê cho nhiều đường quá. Người ta nói á, cái lưỡi hông xương nhiều đường lắc léo. Câu này hợp với anh á. Em cũng chơi chữ độc thiệt ha. Thì đường nào cũng là đường mà. À, bữa nay em thấy nội của anh sao? Bà Tư vui lắm khi mà đi thăm chị bé Phô về. Chắc là nỗi ám ảnh của nội được giải tỏa cho nên nội mới vui như vậy. Anh nói ám ảnh gì? Thì đó, chị Bảy Phô mẹ tròn con vuông thì không khiến cho nội phải lo lắng. Tôi thấy bà Tư thích lắm. Bà Tư nói đáng lẽ ngôi nhà này đã có tiếng con nít khóc từ lâu rồi. Cứ rây rứt những chuyện cũ làm cho nội buồn hoài. Thiệt là khổ thân nội. Phải chi anh với chị Hoa Sói nhảm nhí. Làm gì nạt tôi? Chứ gì nữa. Chứ tới tận bây giờ em vẫn không tin anh và Hoa Sói không có đứa con nào hết. Tôi thích câu nói không có lửa sao có khói. Anh ghét người nào châm lửa. Thì thôi, tôi vô bà Tư đây. Ngồi đó. Nói chuyện với tôi dễ có khói lắm á. Kệ, ăn nhầm gì? Mà dạo này đèn phòng của em còn chớp tắt nữa không? Tự nhiên hỏi tới chuyện này ớn cái mồ. Tại vì anh cứ thắc mắc chuyện con Hương nó thấy ma, không biết thật hay giả nữa. Tôi nghĩ ai làm gì cũng có mục đích hết á, kể cả ma. Em đúng là mạnh miệng thiệt. Không đúng sao? Nếu mà Hương nói xạo á thì mục đích của Hương là cái gì? Còn nếu như Hương thấy ma thiệt thì mục đích của người đó mất là cái gì? Thì mục đích của người mất là làm cho người sống sợ. Tôi thì không nghĩ vậy. Tôi nghĩ người đã mất muốn nhắn nhủ với tôi cái điều gì đó. Người mất là chị Út Lan. Không lẽ chị Út Lan muốn nhắn nhủ gì với em hả? Tôi không biết. Nhưng mà anh đừng làm tôi sợ. Nói năng mạnh miệng như em mà sợ cái gì? Tôi sợ là không hiểu hết ý chị Út Lan muốn nhắn gửi. Tội cho chị. Nhà này bao nhiêu người, sao chị Út Lan nhắn nhủ cho mỗi mình em? Chắc tại tôi sống ở phòng chỉ Tường sống. Ủa, vậy con Hương sao? Cậu, tôi có chuyện muốn nói với cậu. Chú ba ngồi uống cà phê với con rồi nói gì nói. Nè, em ra sau pha cho chú ba ly cà phê. Mời chú ba ngồi. Ê! Đi đây. Mày mà còn dòm qua dòm lại là tao móc mắt mày đó, nghe không? Nhưng mà mấy ông đưa tôi đi đâu vậy? Đi nhanh lên, Diệp với Dân vui gỗ qua Lào chứ đâu. Qua Lào hả? Tôi không qua đâu. Ê, mày đừng có nói là mày định trốn nha mày. Mày trốn hả? Làm mồi cho cọp ăn nghe con. Cho tôi gọi điện thoại lấy tiền chuộc đi. Ê, đại ca tao đâu phải ai cũng cho chuộc mày. Riêng mày thì phải đi qua Lào vui gỗ, nghe chưa? Cho tôi nói chuyện điện thoại với đại ca ông đi. Anh Tư không có thèm nói chuyện với mày đâu. Đừng có nói nhiều, lơm cơm đi. Mau lại lên. Hôm qua con Hoa Sói đến đây tìm gặp bà Tư. Rồi sao hả chú? Nhưng mà tôi không cho nó gặp. Không biết con nhỏ này nó muốn giở cái trò gì nữa đây. Thế nào nó cũng quay lại. Còn liệu sao thì liệu, chứ cứ bị làm phiền hết chuyện này đến chuyện nọ. Tôi sợ bà Tư chịu không nổi đâu. Con hiểu mà. Nếu nó quay lại, chú tìm cách giữ nó lại, sau đó chú gọi cho con. Sao cậu không điện hỏi thẳng nó muốn gì?
rồi nói nó đừng làm phiền bà Tư nữa. Con này nó cứ đổi số điện thoại hoài à. Cậu không đàn đúm với con nhỏ đó nữa, cả nhà đều mừng. Chỉ là đùa vui một chút thôi, chứ có cái gì đâu mà rắc rối quá. Nhưng dù thế nào đi nữa, đùa vui một chút với đàn bà cũng không nên đâu cậu. À, chú có biết bà nội của con bị mộng du không? Sao cậu hỏi vậy? Chú biết đúng không? Tôi là người đầu tiên thấy bà Tư đi lang thang giữa đêm khuya chai. Sau đám tang ốc lan không lâu, trong vườn này xảy ra nhiều chuyện bất thường lắm. Sao gọi là bất thường? Thì qua trong vườn này bị ngắt, da rải đầy trong vườn. Mấy cánh cửa trong nhà này bị mở tung ra, nhưng mà không biết ai làm. Rồi mấy người làm trong nhà này đồng là nhà có ma nữa. Tôi có kể chuyện này lại cho cậu Thông nghe, và cậu Thông có mời bác sĩ vì thang thuốc cho bà Tư rồi. Nào giờ nội của con có đi bệnh viện không chú? Không, bà Tư đời nào đi viện, cho nên bác sĩ được mời tới nhà mình. Họ cũng quen bệnh bà Tư rồi. Như vậy là nội của con không biết mình bị bệnh. Cậu Thông nói đây là tâm bệnh, nên cậu giấu vì sợ bà Tư lo. Chú ba, có bao giờ chú thấy một cái bóng trắng nào khác ngoài bà nội không? Ý cậu là sao? Thì ngoài cái bóng trắng đi lang thang của nội ra, còn một cái bóng khác nữa. Bóng trắng nào? Cậu muốn ám chỉ ai? Con cũng không biết, nhưng mà ngoài cái bóng của nội đi lang thang trong đêm ra thì chắc chắn còn một cái bóng trắng khác nữa. Sao cậu nói chắc như vậy? Thì lúc con Hương bị cái bóng trắng đó nhát, nội ngủ chung phòng với con và Di. Cậu tin cô Hương như vậy? Hương tuy là một đứa quỷ quái, nhưng con dám chắc trong cái chuyện này nó không dám bịa đặt đâu. Vậy chứ tôi hỏi cậu đó, từ ngày cậu về đây sống, cậu đã thấy gì chưa? Chưa. Vậy đó là câu trả lời rồi. Xin phép cậu, tôi đi làm công việc. Không biết ba Khá làm sao rồi? Thằng Chả gặp ba Khá rồi, nhưng mà không cho về. Bà mẹ, thù gì mà thù giá dữ vậy? Tôi Đạt muốn bắt ba Khá đi thù gỗ mà. Thù là phải dai chứ, không thù làm gì? Mày biết đách cái gì? Sao không biết? Tư Đạt thù ba Khá sao bằng tôi thù Hai Dương? Cái gì của Tư Đạt ở đây nữa? Nói vậy tự biết đi. Mày ngậm cái miệng lại đi. Giết Tư Đạt mạnh lắm, về bẻ cổ mày bây giờ. Không biết ai bẻ cổ ai à? Cậu Sáu, cậu Sáu, cậu Sáu ơi, cậu Sáu ơi. Đó, thằng cháu yêu dấu của mày qua kìa, ra mở cổng cho nó đi. Hôm nay nó qua không phải kiếm tôi đâu. Tôi nói hai ông coi đúng không nha? Mẹ mày.
Có cậu Năm nhà không cậu Sáu? Có. Dạ cậu Năm. Có tin tức gì của ba con cậu Năm? Chưa có con. Bây giờ con biết ông sao rồi nữa? Thì ổng đi vài bữa nữa ổng về. Mày với má mày làm dữ quá. Chắc con phải vô rừng kiếm ổng thôi. Ai vô thì vô nha, chứ tao thì không dám rồi đó. Cậu Bảy, cậu có quen ai đi rừng không cậu Bảy? Cậu là nhân buôn bán, chỉ biết dân mua cà phê thôi. Ba Khá bị tụi gỗ lậu bắt rồi. Cậu Năm mày đâu quen dân rước gỗ lậu đâu, sao kiếm ba mày được? Im mày. Cậu Sáu nói đúng đó. Ba con vô rừng đi gỗ chứ không đi đâu hết á. Thì ba mày đi với Bảy Đôn đó. Mày qua bên bà Linh á, nhờ kiếm người đi kiếm đi. Cậu nói vậy mà nghe được hả? Con hết biết cậu luôn á. Tao nói thiệt mà. Thôi, cho tao can hai cậu cháu mà đi. Mày làm cậu quýnh theo. Đừng có nghe vậy. Rồi qua bên bà Tư Mai ăn vạ người ta nha. Không được, con phải đi kiếm ba con mới được. Mày ngu vừa thôi. Suối chuyện bậy bạ không. Nó qua bên nhà bà Tư Mai quậy lung tung ở bển. Tao báo công an, báo kiểm lâm là chết cả lũ. Chắc bà không làm gì đâu. Sao không làm? Bảy Đôn làm việc cho bên nhà bà Tư Mai. Tám Đủ cũng vậy. Cái chuyện mà báo công an với lại kiểm lâm là cái chuyện đương nhiên thôi. Nếu vậy thật cần đâu cần quá. Bà cũng kêu người đi kiếm à. Đứt dây động rừng. Có ngày ông Tư về bẻ cổ hai ông đó. Cậu Sáu. Mẹ, rảnh ra đóng cổng mở cổng hoài. Cái thằng này tối ngày làm nhảm không. Công việc ở công ty sao rồi con? Dạ, con cũng đang xem mấy cái văn bản cũ hợp đồng xuất khẩu qua nước ngoài đó nội. Con có cái gì phải quan tâm không? Dạ có chứ. Con đang tìm hiểu tại sao công ty của nhà mình lại đuối đến như vậy. Còn ba thì thu hẹp việc kinh doanh. Đó là tình trạng chung, đâu có riêng gì công ty nhà mình. Con biết chứ. Trước đây khi mẹ còn làm quản lý cho gia đình Thương Nga, con cũng có phụ và cũng có biết chút ít về cơ chế thị trường. Con nhận ra một điều là tại sao doanh nghiệp của mình lại thua trên chính sân nhà của mình. Nhưng mà nếu lúc đó con nói ra, con nghĩ là không có ai nghe mình nói đâu.